Five Nights at Freddy là một trong những dòng game kinh dị nổi tiếng nhất thế giới vì nhiều lý do khác nhau. Nó được tạo ra bởi Scott Cawthon, một nhà phát triển game indie người Mỹ với phiên bản đầu tiên được tung ra vào năm 2014. Kể từ thời điểm đó, các tựa game thuộc series này được tung ra một cách khá đều đặn cho đến khi nghỉ hưu. Scott Cawthon đã làm ra tổng cộng 9 tựa game Five Nights at Freddy khác nhau, cùng với 3 game spin-off. Chưa hết, ngoài game ra thì Five Nights at Freddy còn có vài câu chuyện ngắn và 3 quyển tiểu thuyết. Cao sản là vậy, nhưng các nội dung được Scott Cawthon tạo ra cho thương hiệu Five Nights at Freddy đều không hề kém chất lượng như ai đó. Bằng chứng cụ thể là mỗi phần game trong series đều nhận được sự đón nhận nhiệt tình của game thủ. Và khi Scott tuyên bố nghỉ hưu, rời khỏi làng game thì cộng đồng Five Nights at Freddy đã hết sức bất ngờ. Hôm nay, mời các bạn cùng Mọt Game nhìn lại lịch sử của dòng game kinh dị độc đáo này. Đầu tiên thì Scott Cawthon là ai vậy? Sinh ra ở Houston, Texas vào năm 1978 trong một gia đình ngoan đạo, Scott Cawthon khởi đầu sự nghiệp của mình mãi từ những năm 90 của thế kỷ trước. Ông đã làm ra tựa game mang tên Doofus khi chỉ mới 16 tuổi, nhưng phải đến tận đầu thế kỷ này thì Scott mới chính thức tung ra các tựa game chính thức đầu tiên của mình. Trong khoảng thời gian từ năm 2002 đến năm 2014, tức là trước khi tựa game Five Nights at Freddy đầu tiên được tung ra, Scott đã thực hiện tổng cộng 73 tựa game khác nhau. Nếu bỏ qua chuyện hay dở thì đây là một năng suất cao đáng kinh ngạc. Tuy nhiên trong thời kỳ này, các tựa game của ông không mấy thành công dù đã được đưa vào chương trình Steam Greenlight. Một vài trò chơi như The Desolate Hope vào năm 2012, Chipper & Sons năm 2013 còn bị chỉ trích nặng nề bởi các động tác di chuyển máy móc cứng nhắc của các nhân vật. Những lời chê bai này khiến Scott nản lòng và đã từng có lúc ông dự tính hoàn toàn nghỉ làm game. Nhưng cuối cùng thì ông quyết định biến các động tác máy móc này thành lợi thế của mình, khởi đầu cho sự thành công của thương hiệu Five Nights at Freddy trong nhiều năm sau đó. Ấn tượng về một thương hiệu cao sản. Khi Scott Cawthon tạo ra phiên bản Five Nights at Freddy đầu tiên vào năm 2014, hẳn ông cũng không ngờ được rằng nó sẽ trở thành một cú hit lớn như vậy. Trò chơi được đăng ký trong chương trình Steam Greenlight vào ngày 13 tháng 6 năm 2014. Theo sau đó là một trailer và demo. Tựa game này cũng được đưa lên ModDP và nhanh chóng nhận được sự chú ý đặc biệt của cộng đồng game thủ trước khi chính thức được Steam Greenlight chấp nhận vào tháng 8 năm 2014. Các tựa game chính trong series này bao gồm 9 phần thuộc thể loại kinh dị sinh tồn diễn ra tại các cửa hàng khác nhau của chuỗi pizza hư cấu Freddy Fazbear với mascot cùng tên. Trong hầu hết các tựa game của series này, bạn vào vai một nhân viên bảo vệ ca đêm phải sử dụng các công cụ đơn giản, sẵn có như camera an ninh, đèn pin cũng như tận dụng các yếu tố môi trường như là cửa nẻo, ống thông hơi, vân vân để tự vệ trước những con robot hay chính xác hơn là các animatronic đáng sợ. Nội dung của cốt truyện từng phiên bản game đều được ẩn giấu khá kỹ lưỡng trong các băng ghi âm, mini games và Easter egg nằm rải rác đâu đó trong game. Như Mọt đã nhắc đến trong một số video trước đây, sự thành công của các phiên bản game chính cũng dẫn đến sự ra đời của các bản spin-off, 3 quyển tiểu thuyết cùng nhiều câu chuyện ngắn đã được tập hợp vào trong một tuyển tập, một số graphic novel. Thậm chí các nội dung này từng được Warner Bros nghiêm túc cân nhắc để chuyển thể thành phim. Cụ thể bộ phim được công bố từ năm 2015. Nhưng các rắc rối trong khâu chuyển thể kịch bản khiến bộ phim liên tục bị trì hoãn và thông tin mới nhất mà người ta biết được là nó sẽ được trình chiếu vào năm 2023. Con đường lên hương thú vị của Five Nights at Freddy. Sẽ không quá lời khi nói rằng mọi thành công và danh tiếng mà Scott Cawthon có được trong làng game đều là nhờ vào sự nổi tiếng của làng game kinh dị Five Nights at Freddy's. Ngay từ phiên bản đầu tiên ra mắt, nhờ mức giá khá mềm là chỉ $5 cùng lối chơi hấp dẫn với các pha hù dọa khiến game thủ xanh cả Five Nights at Freddy nhanh chóng trở thành gà cưng mới của các streamer và youtuber, biến nó trở thành một hiện tượng. Thừa thắng xông lên, Scott Cawthon tung ra phần 2 của game này vào ngày 11 tháng 11 năm 2014, sớm hơn hẳn so với thời điểm dự tính ban đầu là ngày 25 tháng 12 năm 2014. Game cũng được chuyển thể lên nền tảng di động trong vòng hơn một tuần, còn các bản console trên PS4, Xbox One, Switch thì ra mắt vào cuối tháng 11 năm 2014. Cũng như phiên bản đầu tiên, Five Nights at Freddy 2 nhận được cơn mưa đánh giá tích cực từ các nhà phê bình. Họ ca ngợi lối chơi rất cuốn hút và các tình huống hù dọa dựng tóc gáy, nhưng cũng chỉ trích độ khó khá cao của nó so với người tiền nhiệm. Omri Pettit, biên tập viên của PC Gamer cho biết, Five Nights at Freddy 2 là một tựa game kinh dị đi sâu vào lừa gạt và ranh ma, là một món cocktail tàn nhẫn của những bí ẩn siêu nhiên và sự bùng nổ của adrenaline trong các tình huống hoảng loạn. Thật vậy, trong vai trò là nhân vật chính của phần 2, anh chàng bảo vệ Jeremy Fitzgerald, tội nghiệp, có thể bị tấn công vào bất kỳ lúc nào từ nhiều phương hướng khác nhau.
Vì thế, game thủ buộc phải xoay như chong chóng giữa các thao tác nhằm ngăn chặn lũ robot vào được căn phòng của mình. Nhưng như Mọt đã nói ở trên, độ khó khá cao của game bị chỉ trích vì nó có thể khiến cho nhiều fan của series bị dội vì không thể nào kham nổi nhiều tác vụ như vậy trong thời gian dài. Trò chơi thứ 3 trong series, Five Nights at Freddy 3, được phát hành vào ngày 2 tháng 3 năm 2015 sau một thời gian úp mở trên trang chủ của series. Lấy bối cảnh tại một khu nhà trò chơi kinh hoàng được xây dựng theo phong cách của chuỗi pizza Freddy Fazbear, mốc thời gian trong trò chơi tận 30 năm sau những sự kiện xảy ra ở phiên bản đầu tiên. Dĩ nhiên người chơi lại là một anh bảo vệ ca đêm xui xẻo phải tự vệ trước một con animatronic gọi là Springtrap lang thang khắp nơi. Game được khen ngợi về cả mặt chuyên môn lẫn tính giải trí khi nó được gọi là phiên bản có cơ chế gameplay thú vị nhất trong 3 bản đã ra mắt. Để nhận được lời khen này, lối chơi của Five Nights at Freddy 3 đã có nhiều sự thay đổi so với hai tựa game đầu tiên. Khi chỉ có một kẻ thù có thể khiến bạn game over, trong khi cả đám lâu la còn lại chỉ là những kẻ phá rối nỗ lực sống sót của bạn. Người chơi cần theo dõi các camera an ninh để tìm vị trí của Springtrap, chặn đường nó trong khi cố gắng giữ cho hệ thống điều khiển ống thông khí, loa, camera trong cả khu nhà hoạt động. Thiết kế này buộc game thủ phải rời khỏi căn phòng an toàn của mình, tạo điều kiện tuyệt hảo cho các màn hù dọa diễn ra. Bạn cần phải sống sót qua 5 đêm như thế này. Dĩ nhiên, đêm sau sẽ khó hơn đêm trước và thử thách cao nhất chính là mở khóa đồng thời vượt qua chế độ chơi mang tên Nightmare. Giữ vững truyền thống cao sản của mình, Five Nights at Freddy 4 được Scott Cawthon cho ra mắt vào tháng 7 năm 2015. Ban đầu trò chơi này được gọi là Five Nights at Freddy The Final Chapter, điềm báo không lành khi nhà sản xuất dường như đã đánh tiếng về khả năng ông muốn kết thúc series game kinh dị này. Ban đầu nó được lên kế hoạch phát hành vào ngày 31 tháng 10 năm 2015, tuy nhiên trò chơi đã được đẩy sớm lên ngày 8 tháng 8. Sau đó đến ngày 23 tháng 7 thì nó bất ngờ được tung ra trên Steam trong sự hoan hỷ của các fan hâm mộ. Sau khi đổi tên thành game Five Nights at Freddy 4, thay vì giữ nguyên cái tên chương cuối, Scott nói rằng nội dung chính của series đã hoàn tất với phiên bản này. Không như thường lệ, trò chơi bắt đầu nhận được những đánh giá khá trái chiều từ các nhà phê bình bởi cơ chế gameplay mới của trò chơi cũng như việc game không có lời thoại. Tuy nhiên, dù thích hay không thích gameplay của Five Nights at Freddy 4 thì tất cả đều thống nhất khi dành lời khen ngợi dành cho bầu không khí đáng sợ đầy ma quái của nó. Cảm giác này được tạo nên nhờ sự kết hợp giữa các tiếng động ghê rợn, đồ họa u ám và những màn hù dọa hết sức bất ngờ. Game cũng có phiên bản Android và iOS dù bị cắt bớt một số tính năng. Dù được thuyết phục để không còn ý định chấm dứt thương hiệu game mình đã tạo ra, nhưng Scott Cawthon cũng tìm cách mở rộng Five Nights at Freddy ra khỏi khuôn khổ kinh dị quen thuộc. Đáng tiếc là nỗ lực này lại không mấy thành công. Tựa game nhập vai thuần túy mang tên Five Nights at Freddy World được phát hành vào ngày 21 tháng 1 năm 2016 và trở thành phiên bản bị đánh giá thấp nhất trong cả series khi nó có quá nhiều bug và các vấn đề bất cập trong gameplay. Điều này khiến Scott phải gỡ game khỏi Steam chỉ sau 4 ngày ra mắt. Các lỗi này sau đó đã được ông khắc phục và Five Nights at Freddy World trở lại trong vai trò một game được tải miễn phí trên Game Jolt vào ngày 8 tháng 2 năm 2016. Nói một cách công bằng, Five Nights at Freddy World không hoàn toàn là một thất bại. Một số nhà phê bình dành những lời lẽ tốt đẹp cho lối chơi của nó. Họ chỉ chê bai việc game chưa được hoàn thiện như mong đợi và khuyên game thủ nên chờ đợi các bản patch mới để trải nghiệm trọn vẹn hơn. Quả thật Scott Cawthon đã tiếp tục chăm chút cho đứa con tinh thần của mình với một vài bản cập nhật khác nhau, bao gồm 2 bản update lớn chứa nhân vật mới, bản đồ mới và lồng tiếng hoàn chỉnh. Tuy nhiên bản update thứ 3 đã không bao giờ xảy ra và Scott cảm thấy rất không hài lòng với tựa game của mình và nói nếu muốn cải thiện thêm, ông sẽ phải làm lại trò chơi từ đầu. Vậy nên cuối cùng thì nó không thể đạt vào mức độ thành công như các tựa game Five Nights at Freddy đã ra mắt trước đó. Sau thất bại của Five Nights at Freddy World, Scott Cawthon có vẻ đã thôi cái ý tưởng làm game thể loại khác và quay lại với việc phát triển game kinh dị. Ông công bố một teaser cho tựa game thứ 5, không tính Five Nights at Freddy World, có tên là Five Nights at Freddy Sister Location vào tháng 5 năm 2016 với 2 kẻ thù mới cùng ngoại hình được tút tác cho 2 gương mặt kỳ cựu là Foxy và Freddy. Nhờ vào sự ủng hộ của cộng đồng fan kỳ cựu và chất lượng hình ảnh của chính bản thân sản phẩm, Sister Location đạt được thành công vang dội sau khi ra mắt vào ngày 6 tháng 10 năm 2016, sớm một ngày so với thông tin được đăng tải trên trang Steam của trò chơi. Ngoài việc không được đánh số, Sister Location còn là tựa game có lối chơi mang nhiều khác biệt so với 4 phiên bản đầu tiên. Nó mạnh dạn rời bỏ phong cách sinh tồn quen thuộc khi game thủ không còn bị cố định trong một căn phòng an toàn mà phải tự mình di chuyển khắp nơi để hoàn thành các nhiệm vụ mà trò chơi đưa ra. Những nhiệm vụ này thay đổi theo từng đêm và theo độ khó của game, với nhiều kẻ địch mới đáng sợ. Game có đồ họa được nâng cấp rõ rệt so với các phiên bản trước và các thay đổi trong lối chơi cũng được đón nhận khá nhiệt tình bởi game thủ lẫn giới phê bình.
Suốt thời gian chinh chiến trong ngành công nghiệp game với những tựa game Five Nights at Freddy, Scott Cawthon nhiều lần tỏ ra mình là một tay bông lơn vui tính, sẵn sàng đùa giỡn với fan. Điều này một lần nữa được thể hiện qua tựa game thứ 6 trong series mang tên Freddy Fazbear Pizzeria Simulator. Chỉ vài ngày sau khi game được công bố, Scott đăng tải một tweet nói rằng mình đã hủy bỏ trò chơi nhằm dành thời gian cho những thứ quan trọng hơn trong đời. Cái tweet sặc mùi hư cấu này khiến cộng đồng vô cùng thất vọng. Nhưng cuối cùng, đó lại là trò chơi khăm khi ông ta tung game lên Steam vào ngày 4 tháng 12 năm 2017. Trò chơi này không mang tên Five Nights at Freddy và cũng không được đánh số, mà là một spin-off thuộc thể loại mô phỏng kinh doanh. Trong tựa game này, người chơi bất ngờ gặp lại Michael Afton, nhân vật chính của Sister Location. Anh vừa mở một nhà hàng mới cho chuỗi Freddy Fazbear và thu hút các con thú máy còn lại đến chỗ mình theo lệnh của vị chủ nhân bí ẩn. Bề ngoài của Pizzeria Simulator là sự yên bình, nhưng thỉnh thoảng trong trò chơi cũng khéo léo nhắc nhở cho game thủ nhớ nguồn gốc kinh dị của mình. Nó cũng có nhiều kết cục khác nhau tùy thuộc vào việc game thủ có làm tốt công việc điều hành tiệm bánh hay không. Trong số các kết cục này, có một cái kết được xem là chính thức, nhưng chúng tôi sẽ không spoil mà để cho bạn tự khám phá nha. Trong quá trình phát triển Pizzeria Simulator, Scott Cawthon dự tính sẽ tung ra thêm một bản cập nhật mới mang tên Ultimate Custom Night để kéo dài nội dung của trò chơi, nên nó đã trở thành một tựa game hoàn chỉnh và được phát hành vào tháng 6 năm 2018. Đúng như tên gọi của nó, Ultimate Custom Night cho phép game thủ tự do tùy chỉnh độ khó của các màn chơi, lựa chọn giữa 50 animatronic khác nhau, một số văn phòng và 16 mod. Bối cảnh của tựa game này chưa được xác nhận, nhưng cộng đồng fan hâm mộ đã đưa ra nhiều giả thuyết khác nhau về nó. Nhiều game thủ suy đoán rằng nó xảy ra dưới địa ngục sau cái chết của một nhân vật trong Pizzeria Simulator, trong khi số khác dựa vào tuyển tập truyện Fazbear Fright, cụ thể là hai quyển Bunny Corn và Blackbird, để nói rằng các tình tiết trong game thực ra chỉ là một cơn ác mộng. Scott Cawthon không xác nhận hay bác bỏ các thông tin này, mà chỉ nói rằng game tiết lộ nhiều bí ẩn từ các phiên bản trước đó. Còn ai muốn hiểu sao thì hiểu. Sau 7 tựa game được phát hành trên nền tảng PC cổ điển, Scott Cawthon muốn đi xa hơn, và thế là ông công bố phiên bản Five Nights at Freddy kế tiếp sẽ là một game thực tế ảo. Trailer đầu tiên của tựa game mang tên Five Nights at Freddy Help Wanted được công bố vào ngày 25 tháng 3 năm 2019 trong một buổi stream của Sony. Hé lộ nội dung về việc nhân vật chính của trò chơi sẽ là một kỹ sư chuyên sửa chữa animatronic cho chuỗi cửa hàng pizza đáng sợ. Với góc nhìn người thứ nhất cực kỳ chân thực qua cặp kính VR, game thủ cần phải sửa chữa những con thú máy, giải đố và lần mò trong các hành lang để tìm cách né tránh những thứ kinh dị còn hoạt động được. May mắn là những game thủ không sở hữu kính VR cũng có thể chơi Five Nights at Freddy Help Wanted khi phiên bản thường của game được phát hành cho cả PC và PS4. Sau đó, Scott tiếp tục phát triển thêm một số DLC cho game nhân dịp Halloween năm 2019, đem lại cho game thủ thêm 10 minigame mới toanh và một số kẻ địch cả mới lẫn cũ. Trò chơi được đánh giá khá cao trên các hệ máy, trong đó bản PC lọt top 30 game VR bán chạy nhất trên Steam. Tuy nhiên, phiên bản Switch của game lại bị chỉ trích thậm tệ, có lẽ vì bị port ẩu tả và bị đánh giá chỉ đáng nằm trong bộ sưu tập minigames dưới trung bình. Nhưng không sao, sự thành công của Five Nights at Freddy Help Wanted trên các nền tảng khác đã đủ để Scott Cawthon bắt tay vào phát triển tựa game thứ 9 trong series, mang tên Security Breach. Đây là một trò chơi hoành tráng hơn hẳn các phiên bản trước khi giới thiệu cho chúng ta thấy cửa hàng Pizza Freddy vốn chỉ là một phần trong bối cảnh của game. Bạn còn có thể tìm thấy một khu trò chơi, một sân chơi súng laser, một rạp chiếu phim, tất cả nằm lọt trong một khu trung tâm thương mại lớn. Nó cũng có sự góp mặt của 4 con thú máy hoàn toàn mới, trong khi nhân vật chính có tên là Gregory là một cậu bé bị mắc kẹt trong khu mua sắm đây. Trò chơi này được phát hành rất gần đây, cụ thể là ngày 16 tháng 12 năm 2021, chỉ hơn 3 tháng trước. Mọt đã có khá video về tựa game này, các bạn có thể tìm xem lại trong phần bình luận nha. Game xuất hiện trên cả PC, PS4 và PS5 và được khen ngợi nhờ phần hình ảnh được cải thiện rất nhiều so với các phiên bản trước đó. Bản PC của game trên Steam được fan đánh giá rất cao với những lời khen ngợi dành cho bầu không khí của game cũng như sự sáng tạo của một số cơ chế gameplay. Nhưng các bản console lại bị chê bai vì nhiều bug và hệ thống save tệ hại của nó. Tuy nhiên, họa phúc lại thường đi cùng nhau và khoảng 6 tháng trước khi tựa game thứ 9 được phát hành, Scott Cawthon tuyên bố mình chính thức nghỉ hưu. Ông sẽ rời khỏi ngành công nghiệp game đầy sôi động và bày tỏ lòng biết ơn với tất cả những game thủ đã ủng hộ mình cũng như series Five Nights at Freddy. Cha đẻ của lũ animatronic sát thủ cũng nói rằng mình sẽ vẫn giữ một vai trò nho nhỏ trong việc phát triển các tựa game kế tiếp trong thương hiệu Five Nights at Freddy. Có lẽ sau những thành công quá lớn, thương hiệu này cần có một người đam mê to lớn cũng như cảm xúc tươi mới ở vị trí dẫn đầu hơn là một kẻ đã no nê mọi thứ như Scott.
Một lần nữa với việc Scott Cawthon nghỉ hưu, quãng thời gian mà dòng game Five Nights at Freddy oanh tạc game thủ với những bản game liền nhau cũng chính thức kết thúc. Nhưng bạn đừng lo, vì như Mọt đã nói lúc đầu, nhà phát triển này rất cao sản và chính tựa game chính cũng chỉ là một phần trong thương hiệu Five Nights at Freddy mà thôi. Biết đâu với một người thủ lĩnh mới kèm theo sự cố vấn của Scott, chúng ta lại có thêm nhiều tựa game thú vị khác trong vũ trụ Five Nights at Freddy thì sao? Còn một loạt Five Nights at Freddy trông rất lạ. Qua cái tựa game Five Nights at Freddy bên trên thì hẳn các bạn đã nhận ra một điều rất thú vị là trong khi các nhà làm game khác thường trì hoãn ngày phát hành, Scott lại là chuyên gia ưa thích tuyệt chiêu phát hành sớm. Five Nights at Freddy 2 được ra mắt sớm hơn 6 tuần. Five Nights at Freddy 4 đến với game thủ sớm hơn tận 3 tháng. Sister Location cũng ra mắt sớm hơn một ngày so với dự tính ban đầu. Tất cả những điều này cho thấy khả năng sáng tạo và hiệu suất làm việc cao của ông. Nhưng bạn sẽ càng bất ngờ hơn khi biết rằng ngoài việc tung ra 9 tựa game cùng các bản port cho nhiều nền tảng khác nhau chỉ trong 7 năm, Scott Cawthon còn sở hữu một đống tiểu thuyết, truyện và game spin-off nữa. Đầu tiên, chúng ta cần phải kể đến 4 tựa game spin-off Five Nights at Freddy mà bản thân Scott Cawthon thực hiện. Ngoài phiên bản Five Nights at Freddy World có số phận khá lận đận đã được Mọt nhắc tới trước đây, còn 3 tựa game khác được ra mắt trong khoảng thời gian khá gần đây, đó là Special Delivery và Freddy in Space ra mắt vào năm 2019, Security Breach, Furious Rage ra mắt vào năm 2021. Chúng vẫn có chút gì đó hơi hướng kinh dị, nhưng nội dung và gameplay đã được thay đổi đi rất nhiều trong nỗ lực đổi mới của tác giả. Cụ thể, Five Nights at Freddy Special Delivery là một game thực tế tăng cường AR có phần giống với Pokemon Go. Nó được phát hành cho game thủ mobile sử dụng thiết bị Android và iOS hoàn toàn miễn phí vào cuối năm 2019. Tựa game spin-off thứ hai trong series này đưa game thủ vào vai một nhân viên an ninh phải tìm cách đánh bại lũ robot ngay trong chính căn nhà của mình. Nội dung của game lấy cảm hứng từ các phiên bản Five Nights at Freddy trước đó, đồng thời tiếp nối cốt truyện của bản Help Wanted và lấp đầy những khoảng trống trong mốc thời gian giữa Help Wanted và Security Breach. Bởi là một dạng game thực tế tăng cường, game thủ sẽ được trải nghiệm cốt truyện của Five Nights at Freddy Special Delivery trên màn hình điện thoại dưới góc nhìn người thứ nhất. Bạn cần dùng đèn pin và màn hình cảm ứng trên điện thoại để tương tác với những con animatronic, mở khóa skin và các chủng loại mới bằng cách đánh bại chúng. Game thậm chí còn có tính năng multiplayer khi game thủ có thể rủ rê bạn bè chơi cùng và gửi đồ chơi đến nhà của nhau đúng kiểu chơi với bạn hết mình, bạn chơi lại hết hồn. Theo Mọt tôi được biết thì do lựa chọn nền tảng AR mới mẻ, quá trình phát triển của Special Delivery đã bị kéo rất dài so với các tựa game Five Nights at Freddy khác. Khi đến tay game thủ, trò chơi đã nhận được những đánh giá nhìn chung là tích cực từ các nhà phê bình, với những lời khen ngợi dành cho tính năng chiến đấu kèm giải đố đầy sáng tạo, cách kể chuyện, nội dung game, lồng tiếng chất lượng và nhạc nền hoàn toàn mới. Hai bản spin-off khác của series Five Nights at Freddy lại không được sáng tạo như vậy mà chỉ là những tựa game bình thường. Freddy in Space 2 là một game bắn súng đi cảnh tương tự như Contra, được phát hành miễn phí vào năm 2019 trên Game Joint để ủng hộ một buổi stream từ thiện trên YouTube. Hẳn bạn có thắc mắc phần đầu tiên của Freddy in Space ở đâu, bởi từ đầu Mọt tôi không hề nhắc đến tựa game này. Câu trả lời hẳn sẽ khiến bạn bất ngờ. Freddy in Space chỉ là một mini game nằm luôn trong Five Nights at Freddy World. Security Breach, Furious Rage cũng là một game đi cảnh, nhưng thay vì bắn súng giống Contra thì nó lại là game đánh đấm kiểu Double Dragon hay Cadillac and Dinosaurs. Lối chơi của game khá đơn giản và không có gì nổi trội hay đột phá, nhưng nhìn chung điều này cũng dễ hiểu vì mục đích nó được tạo ra là để xoa dịu tinh thần cho game thủ khi Security Breach bị delay. Một nhà văn rất khác với George R.R. Martin. Chỉ hơn một năm sau ngày tựa game Five Nights at Freddy đầu tiên được phát hành trên Steam, Scott tung ra một loạt teaser cho quyển tiểu thuyết đầu tay của mình, Five Nights at Freddy: The Untold Story. Sau đó được đổi tên thành Five Nights at Freddy: The Silver Eyes. Nó được chính thức phát hành dưới dạng ebook trên Amazon vào ngày 17 tháng 12 năm 2015. Nhưng điều thú vị ở đây là một lần nữa tác phẩm của Scott lại được phát hành sớm. Scott nói lần này không liên quan đến mình. Quyển tiểu thuyết ra mắt sớm hơn dự kiến vì sai lầm của Amazon. Quyển sách này đạt được những thành công nhất định nhờ sự ủng hộ của các fan Five Nights at Freddy, nên Scott nhanh chóng ký được một hợp đồng với nhà xuất bản Scholastic để phát hành bản cứng ra thị trường. Ngoài ra thì ông cũng có kế hoạch viết thêm 2 tiểu thuyết Five Nights at Freddy nữa, dự kiến phát hành vào năm 2017 và năm 2018. Chúng có tên lần lượt là The Twilight Ones và The Fourth Closet. Cả 3 quyển tiểu thuyết này đều là tác phẩm hợp tác giữa Scott Cawthon và Kira Britt-Risley. Viết sách thì cũng tốt thôi, nhưng mà điều khiến cho người ta choáng là giữa 2 quyển tiểu thuyết ra mắt sau đó, Scott vẫn có đủ thời gian để viết thêm 2 cuốn sách hướng dẫn cho game thủ Five Nights at Freddy. Chúng bao gồm hồ sơ nhân vật,
thông tin về các Easter egg, mẹo chơi game, tuyển tập các giả thuyết của fan, cũng như nhiều mini game thú vị ẩn chứa bí mật về cốt truyện của dòng game này. Mọt cảm thấy khá kinh hoàng về năng suất làm việc của Scott nên cảm thấy cần phải nhắc cho bạn nhớ rằng trong thời gian này ông đã tung ra thêm 6 tựa game nữa, bao gồm Five Nights at Freddy 2, 3, 4 Sister Locations, Five Nights at Freddy World và Pizzeria Simulator. Wow! Ngoài những tiểu thuyết dài hơi, đồng tác giả với Kira Britt Wesley, Scott cũng hợp tác với một số tác giả khác để tung ra 12 tập truyện trong series Fazbear Fright. Mỗi tập chứa vài câu chuyện ngắn về các nhân vật có liên quan đến lũ animatronic của Freddy Fazbear. Tập đầu tiên trong số này được phát hành vào năm 2019 và tập 12 sẽ ra mắt vào ngày 5 tháng 4 năm 2022 tới đây. Đây là nơi mà các fan Five Nights at Freddy có thể tìm thấy vô vàn thông tin để củng cố hoặc bác bỏ các giả thuyết của chính mình và thêm dầu vào lửa cho các tranh cãi về cốt truyện của series. Đã hết chưa? Tất nhiên là chưa rồi. Tôi vẫn còn chưa nhắc đến series Tales from the Pizzaplex, dự kiến gồm 3 tập sẽ được phát hành lần lượt vào tháng 7, 8 và 11 năm nay. Nếu đã ngốn hết đống sách vở trên và không thể chờ đợi Tales from the Pizzaplex, bạn có thể tìm đến với 3 tập graphic novel được chuyển thể từ các tác phẩm tiểu thuyết Five Nights at Freddy mà Scott Cawthon viết cùng với Kira Britt Wesley. Ngoài ra thì 12 tập Fazbear Fright nêu trên cũng sẽ được tập hợp thành một graphic novel mới, dự kiến ra mắt vào khoảng tháng 9 năm 2022. Nhìn lại năng suất khủng khiếp của Scott thì không biết đến ngày tháng năm nào bài ca băng lửa của ai kia mới có thể hoàn thành. Mọt đã chờ đợi 11 năm và The Winds of Winter cùng A Dream of Spring đều vẫn ở trạng thái sắp sửa xuất bản. Đúng là emotional damn it. Những sản phẩm thú vị của người hâm mộ. Quá trình phát triển của dòng game Five Nights at Freddy không thể tách rời sự ủng hộ của cộng đồng game thủ và streamer, youtuber. Nó có được lượng fan to lớn ngay từ phiên bản đầu tiên, nên cũng không có gì lạ khi hàng loạt game của fan ra đời. Tuy nhiên phải đến tháng 8 năm 2020, Scott Cawthon mới công bố chương trình Fazbear Fanverse để giúp đỡ các dự án game Five Nights at Freddy do fan thực hiện. Ông sẽ không tham dự vào quá trình phát triển những tựa game này để giữ nguyên ý tưởng ban đầu, mà chỉ giúp đỡ kinh phí và phát hành. Với dự án mới này, một loạt game do fan Five Nights at Freddy tạo ra đã được lên kế hoạch hoặc đã được phát hành, bao gồm những cái tên đáng chú ý như sau. One Night at Flumpty's. One Night at Flumpty's là một series game nhại lại Five Nights at Freddy do Jonochrome phát triển. Hai trò chơi đầu tiên trong series này đã được phát hành trên Android và iOS vào năm 2015. Nhưng đến ngày 22 tháng 8 năm 2020, chúng được tái phát hành với sự giúp đỡ của Scott Cawthon. Tựa game thứ ba và cũng là cuối cùng của series này đến tay game thủ PC và mobile vào ngày 31 tháng 10 năm 2021. Nếu bạn muốn chơi chúng trên tablet thì cần phải chờ thêm một thời gian, bởi phiên bản chuyển hệ có tên One Night at Flumpty's The Egg Collection đang được phát triển. Five Nights at Candy's. Series Five Nights at Candy do Emil Marco phát triển, được chính thức tài trợ bởi Scott Cawthon. Loạt game này kể về nhà hàng có tên Candy's Burgers and Fries, đối thủ của Freddy Fazbear Pizza với những bí mật đen tối của riêng mình. 3 bản game đầu tiên được phát hành cho PC lần lượt vào năm 2015, 2016 và 2017. Đến năm 2019, Emil Marco làm lại bản đầu để kỷ niệm 4 năm ra mắt. Giờ đây khi được Scott Cawthon tài trợ, Emil đang phát triển tựa game thứ tư và cũng là cuối cùng của series, đồng thời chuyển hệ các tựa game trước lên console và mobile. The Joy of Creation. The Joy of Creation là một dòng game được làm rất bài bản bằng Unreal Engine 4. Dự án này từng khá bấp bênh, bị hủy bỏ và sau đó là được hồi sinh trước khi tìm được hướng đi ổn định cho riêng mình. Game có vài phiên bản khác nhau bao gồm The Joy of Creation 2015, The Joy of Creation Reborn 2016, The Joy of Creation Story Mode 2017. Khi được tài trợ bởi Fazbear Fanverse, cả 3 tựa game này hiện đang được làm lại trên nền Unreal 5 và gộp chung vào một gói với tên gọi The Joy of Creation Ignited Collections. Pop Ghost. Trò chơi này nằm chung một vũ trụ với series Five Nights at Candy. Sau hai phiên bản Pop Ghost 2016 và Pop Ghost Arcade 2 2017 và bản reboot Pop Ghost Arcade 2020, series này được tài trợ để làm tiếp những nội dung mới. Cụ thể, chúng ta có một bản mở rộng cho Pop Ghost Arcade có tên Pop Ghost and the Machinist, một bản game mới hoàn toàn là Pop Ghost Evergreen. Tất cả chúng cũng sẽ được gộp thành một gói cho cả console và mobile khi quá trình phát triển kết thúc. Five Nights at Freddy Plus. Five Nights at Freddy Plus là phiên bản lặp lại của tựa game Five Nights at Freddy đầu tiên, nhưng không phải do Scott Cawthon thực hiện mà được phát triển bởi Phil Morch.
còn được gọi là Fitznom. Game không dính líu gì đến nội dung của các phiên bản Five Nights at Freddy khác, mà chỉ xảy ra trong một thế giới song song dựa trên hiểu biết riêng của tác giả về cốt truyện của trò chơi gốc. Với khả năng sáng tạo mạnh mẽ cùng năng suất làm việc khiến người ta phải kính sợ của mình, Scott Cawthon đã tạo ra cả một vũ trụ game kinh dị hấp dẫn, được sự ưu ái của cả cộng đồng game thủ. Dù giờ đây ông không còn trực tiếp phát triển các trò chơi thuộc thương hiệu Five Nights at Freddy của mình, nhưng có lẽ đây mới chỉ là khởi đầu của một chương mới chứ không phải là cái kết của series. Hãy cùng Mọt Game chờ đợi những phiên bản mới của dòng game này để tận hưởng những tình huống đứng tim, dựng tóc gáy nha. Và cũng đừng quên chúng ta sẽ gặp nhau vào lúc 12 giờ trưa thứ 3, 5, 7 chủ nhật hàng tuần với những video thú vị khác. Xin chân thành cảm ơn các bạn đã ủng hộ các sản phẩm của gia đình Mọt Game.